Sau khi kỳ thi đại học kết thúc, bố mẹ dẫn chúng tôi đi du lịch sa mạc. Anh ấy không để ý cảnh báo của hiệu trưởng, cố tình vẫn muốn đi thám hiểm sa mạc. Tôi khóc lóc không chịu đi tiếp. Bị bố mẹ tát một cái, nói tôi yếu đuối. Sau đó chúng tôi lạc vào sâu trong sa mạc. Khi nước hết, lương thực cạn kiệt, bố mẹ lại làm điều dại dột với tôi, dùng máu của tôi để cứu mạng anh trai. Họ dựa vào thân thể yếu đuối của tôi để chờ cứu viện. Để trốn tránh trách nhiệm, họ bỏ tôi lại sa mạc. Trước ống kính phỏng vấn, họ khóc lóc, nói tôi bị thú dữ kéo đi. Khi tôi mở mắt, tôi trở lại ngày anh trai tôi thi đại học xong. Lần này tôi không định đi sa mạc với họ, nhưng họ ép tôi phải đi. Vậy thì tôi sẽ tận mắt xem họ sẽ tự hại mình như thế nào. Tôi dùng tiền làm thêm từ đại học, mua một bộ dụng cụ chống nắng, la bàn và các thiết bị cần thiết như ghi PC.